Hello students, nice to see you again. Today we will start Unit 10, which is about a very interesting topic, thus life on other planets. Xin chào tất cả các em, hân hạnh được gặp lại các em. Và hôm nay thầy trò chúng ta sẽ bắt đầu Unit 10 về một chủ đề rất thú vị, đó là cuộc sống ở những hành tinh khác. In this lesson, you're going to deal with getting started and listen and read. Trong phần này, chúng ta sẽ đến với hai nội dung chính, đó là phần Getting Started và Listen and Read. First of all, please take a look at these pictures. Trước hết, chúng ta hãy nhìn vào các bức tranh trên màn hình. Now, what can you see in the pictures? Các em thấy gì ở các bức tranh này? These objects are called UFOs. But do you know what UFOs really are? Những vật thể này người ta gọi là UFO. Nhưng các em biết UFO là gì không? UFOs stand for Unidentified Flying Objects that people see in the sky and believe they come from other civilizations. UFO là từ viết tắt của các vật thể bay không xác định, hay còn gọi là địa bay, mà người ta thấy trên bầu trời và tin rằng chúng đến từ những nền văn minh khác. So, do UFOs exist? Thế địa bay có tồn tại không? UFOs have so far remained a mystery and therefore captured the imagination of human beings, especially those in the movie industry. Địa bay bấy lâu nay vẫn là một bí ẩn, và vì thế chúng ngự trị trong trí tưởng tượng của loài người, đặc biệt là những người làm trong ngành công nghiệp điện ảnh. Lots of movies have been made about UFOs, and one of them is Close Encounters of the Third Kind. Rất nhiều phim đã được làm về địa bay, và một trong số đó là bộ phim Close Encounters of the Third Kind, tạm dịch là Tiếp xúc gần loài ba. And now, you watch the trailer of this movie to catch a glimpse of what the movie is about. Sau đây chúng ta hãy xem đoạn phim quảng cáo của bộ phim này để hiểu sơ qua về nội dung của nó. Fly rings around the moon, but we're years ahead on the highway. This is nuts. So, you have known a little bit about UFOs, and you're going to learn more about them in the upcoming activities of the lesson. Như vậy các em đã biết một chút định về địa bay, và các em sẽ biết tìm hiểu thêm nhiều về địa bay trong những phần tiếp theo của bài học. But first, let's take a look at some vocabulary. Trước hết, chúng ta hãy nhìn vào một số từ mới sau. Look at the picture. What's the boy doing? He's collecting stamps. Listen. Collect. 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 Look at this picture. Where is it now? It has disappeared. Listen. Disappear. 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 Something which shows something else exists or is true. What is it? Một điều mà cho thấy điều khác có tồn tại hoặc có thật. Đó là gì? It's evidence. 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 How do you say bắt giữ in English? Capture. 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 What's this? A meteor. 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 Meteor.
And what's in the picture? An alien, right? Alien. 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 Now, you listen and repeat the words. Các em nghe và lặp lại các từ mới. Collect. Disappear. Evidence. Capture. Meteor. Alien. Now, you listen, you repeat again. Now, you repeat one more time. Collect. Disappear. Evidence. Capture. Meteor. Alien. Good job, students. And now let's check vocabulary. Here we have the synonyms or the definitions of the words you have just learned. Ở đây chúng ta có các từ định nghĩa hoặc là các từ đồng nghĩa của các từ chúng ta vừa mới học. Now you match the following definitions or the synonyms with the suitable words. Bây giờ chúng ta hãy nối chúng lại cho phù hợp. Now let's get started. Chúng ta hãy bắt đầu. Alright, let's check. Number 1, proof and support. Điều có nghĩa là bằng chứng, chứng cứ. So, number 1 goes with C, evidence. Number 2, falling star or shooting star. Sao rơi hoặc là sao bay. So, number 2 goes with E, meteor. Number 3, unknown, strange people or things. Người hoặc vật, kỳ lạ hoặc chưa được biết đến. So, number 3 goes with F, aliens. 4, bringing together or gathering. Gom góp, thu gom. So, number 4 goes with A, collecting. 5, caught as a prisoner. Bị bắt làm tù binh. So, number 5 goes with D, captured. And 6, became impossible to see. Trở nên không còn thấy được nữa. So, number 6 goes with B, disappeared. Well done. And now we move on to section number 3. Find out the year for each of the following facts. Bây giờ chúng ta chuyển sang hoạt động thứ 3, tìm năm cho các sự kiện sau đây. Here we have several facts that involve UFO sightings. Ở phần này các em có một số sự kiện có liên quan đến các vụ phát hiện địa bay. Let's see what they are. Chúng ta hãy xem những sự kiện đó là gì. A. Aliens in a field. Người ngoài hành tinh trên cánh đồng. B. Pilot going missing after seeing a UFO. Phi công biến mất sau khi thấy địa bay. C. UFOs near a mountain. Địa bay gần một ngọn núi. D. A woman seeing two aliens in spacecraft. Một người phụ nữ nhìn thấy hai người ngoài hành tinh ở phi thuyền. E. Plague light device on top of a tree. Thiết bị nhìn giống như cây đĩa trên ngọn cây. F. Being examined by aliens. Bị khám xét bởi người ngoài hành tinh. And G. Lots of UFO sightings. Rất nhiều vụ phát hiện địa bay. So now, you're going to read the passage on pages 83 and 84. Open your books, read the passage, and find out the year for the following facts. Bây giờ các em hãy lật sách ra trang tập 3, tập 4. Đọc bài đọc và tìm cho thầy các cái năm mà xảy ra các sự kiện này. Now, let's get started. Chúng ta hãy bắt đầu. UFOs are strange flying objects that some people report they have seen in the sky and believe to be spacecraft from another planet. Many scientists do not believe so. They say that if people see a UFO, it might be an aircraft, a weather balloon, or a meteor. However, there is still evidence for people to believe in the existence of UFOs. In 1947, Kenneth Arnold, an experienced pilot in the USA, reported that he saw 9 large round objects traveling at about 2,800 meters an hour to the left and the north of Mount Rainier.
In 1952, there were more than 1,500 UFO sightings around the world. In 1954, a woman and her children believed they saw a UFO above their house. The woman said she saw 2 aliens in the spacecraft. In 1964, a farmer claimed he saw an egg-shaped object in one of his fields, and also aliens collecting soil samples. In 1971, 2 men claimed they were captured by aliens and taken aboard a spacecraft. After being examined by the aliens, the men were freed. In 1978, a young pilot and his plane disappeared after sighting a UFO. In 1981, Renato Nicolai was living in the southeast of France and reported he saw a plate-like device at the treetop 30 meters away from his garden. All right, let's check. Fact A has its information in this sentence. Look, aliens collecting soil samples in one of his fields. Những người ngoài hành tinh đang thu gom mẫu đất ở trong một trong những cánh đồng của anh ấy. So, fact A happened in 1964. You can find information for fact B in this sentence. A pilot disappeared after sighting a UFO. Một phi công đã biến mất sau khi phát hiện máy bay. Như vậy các em thấy ở đây go missing và disappear đều có nghĩa là biến mất. So, when did fact B happen? In 1978. Fact C happens. Fact C has its information in this sentence. Mount Rainier. Như vậy các em thấy ở đây ngọn núi ở đây chính là ngọn Rainier. So, fact C happened in 1947. You can find information for fact D in this sentence. A woman saw 2 aliens in the spacecraft. Một người phụ nữ thấy 2 người ngoài hành tinh ở phi thuyền. So, when did fact D happen? In 1954, of course. And you can find information for fact E in this sentence. A plate-like device at a treetop. Một thiết bị giống như cái đĩa ở trên đọt cây. So, fact E happened in 1981. Fact F happens. Fact F has its information in this sentence. After being examined by the aliens, sau khi bị khám xét bởi người ngoài hành tinh. So, fact F happened in 1971. And fact G has its information in this sentence. More than 1,500 UFO sightings. Too many, right? So, fact G happened in 1952. And here are all the answers for section number 3. Please copy them down. All right, we move on to section number 4. Complete the notes. In this session, you have several notes about UFO sightings. Trong phần 4, chúng ta có một số các ghi chú về các vụ phát hiện địa bay. However, the notes are not complete. There's some missing information in the notes. Tuy nhiên, các ghi chú này nó còn thiếu một số thông tin. So, you're going to read the passage again, more carefully at this time, and find the missing information for the notes. Và vì thế, chúng ta đọc lại bài đọc một lần nữa. Lần này các em đọc kỹ hơn và tìm cho thầy những thông tin còn thiếu cho các ghi chú ở trên màn hình. Now, let's get going. Chúng ta hãy bắt đầu đọc. Okay, let's check. Chúng ta hãy cùng nhau kiểm tra kết quả của các em. First, note A. Gap or gap can be mistaken for an alien spacecraft. Cái gì hoặc cái gì có thể nhầm tưởng là phi thuyền của người ngoài hành tinh. Let's find the information in the passage.
Chúng ta hãy tìm thông tin trong bài. Here, if people see a UFO, it might be an aircraft, a weather balloon, or a meteor. Nếu người ta thấy một đĩa bay, nó có lẽ là một máy bay, một bóng bay dự báo thời tiết, hoặc là một sao băng. So, the missing information for note A is an aircraft, a weather balloon, or a meteor. Note B. In 1947, a pilot saw gap. Năm 1947, một phi công thấy điều gì? Let's find the information. Here, in 1947, Kenneth Arnold, an experienced pilot in the USA, reported that he saw 9 large round objects traveling at about 2,800 meters an hour to the left and north of Mount Rainier. Năm 1947, Kenneth Arnold, một phi công có kinh nghiệm ở Mỹ, đã tường thuật rằng ông ấy thấy 9 vật thể tròn lớn di chuyển với vận tốc khoảng 2.800 mét về phía một giờ về phía trái và phía bắc của ngọn Rainier. So, the missing information for note B is 9 large round objects traveling at about 2,800 meters an hour to the left and north of Mount Rainier. Note C. There were over gap worldwide in 1952. Có hơn cái gì đó trên toàn thế giới năm 1952. Let's find the information. Here, in 1952, there were more than 1,500 UFO sightings around the world. Năm 1952, có hơn 1.500 vụ phát hiện địa bay trên toàn thế giới. So, what's the missing information for note C? It's 1,500 UFO sightings. Note D. In 1954, a woman and her children saw Gap House. Năm 1954, một người phụ nữ và những người con của bà đã thấy cái gì ở nhà? Now, let's find the information for note D. Here, in 1954, a woman and her children believed they saw a UFO above their house. Năm 1954, một phụ nữ và những người con của mình đã tin rằng họ thấy một đĩa bay phía trên nhà. So, the missing information for note D is a UFO above there. Note E. A farmer saw Gap in 1964. Một nông dân thấy điều gì năm 1964? Let's find the information. Here, in 1964, a farmer claimed he saw an egg-shaped object in one of his fields and also aliens collecting soil samples. Năm 1964, một nông dân khẳng định ông ấy thấy một vật thể hình quả trứng ở một trong những cánh đồng của mình và còn thấy người ngoài hành tinh thu gom các mẫu đất. So, what's missing in note E? It's an egg-shaped object in one of his fields and also aliens collecting soil samples. Note F. In 1971, two men Gap. Năm 1971, hai người đàn ông gì đó. Now, let's find the information. Here, in 1971, two men claimed they were captured by aliens and taken aboard a spacecraft. So, the missing information for note F is claimed they were captured by aliens and taken aboard a spacecraft. Note G. A pilot Gap in 1978. Một phi công như thế nào đó năm 1978. Let's find the information. Here, in 1978,
A young pilot and his plane disappeared after sighting a UFO. Năm 1978, một phi công trẻ và máy bay của ông ấy đã biến mất sau khi phát hiện ra địa bay. So, what's missing in note G? And his plane disappeared after sighting a UFO. Now, note H. In 1981, a Frenchman reported gap from his garden. Năm 1981, một người Pháp tường thuật điều gì đó từ vườn nhà của mình. Let's find the information. Here, in 1981, Renato Nicolai, who was living in the southeast of France, reported that he saw a plane-like device at a treetop 30 meters away from his garden. Năm 1981, Renato Nicolai, người đang sống ở vùng phía đông nam của nước Pháp, đã tường thuật rằng ông ấy thấy một thiết bị giống như một cái đĩa trên ngọn cây cách vườn nhà của mình 30 mét. So, the missing information for note H is that he saw a plate-like device at a treetop 30 meters away. And here are all the complete notes. Please copy the notes down. Các em chép các cái ghi chú đầy đủ vào vở. And that's all for section number 4. And now we have section number 5. Listen and circle the best answer. Như vậy chúng ta đã kết thúc hoạt động thứ 4 và chuyển sang hoạt động thứ 5. Nghe và khoanh tròn đáp án đúng nhất. Now, first, look at this picture. Who's the man? Các em nhìn vào bức tranh này và cho thầy biết người đàn ông này là ai? It's Kenneth Arnold. Đó chính là Kenneth Arnold. And let me give you some more information about this man. Và thầy sẽ cung cấp cho các em một số thông tin thêm về người đàn ông này. Kenneth Arnold was born in 1915 and died in 1984. He was 69 years old when he died. Kenneth Arnold sinh năm 1915, mất năm 1984. Ông ấy hưởng thọ 69 tuổi. As you already know from the passage, Arnold was an experienced pilot, and he was best known for his UFO sighting in 1947. Như các em biết từ bài đọc, Kenneth Arnold là một phi công rất có kinh nghiệm ở Mỹ, và ông ấy nổi tiếng về vụ phát hiện ra địa bay năm 1947. Because he was a very famous man at the time, his story attracted lots of attention from the news media, especially the newspapers. Bởi vì ông ấy là một người rất nổi tiếng lúc bấy giờ, cho nên câu chuyện của ông ấy thu hút rất nhiều sự quan tâm của giới truyền thông, đặc biệt là báo giới. And now, you're going to learn more about this man and his UFO sighting back in 1947. Và trong phần này, các em sẽ tìm hiểu thêm về người đàn ông này, cũng như là vụ phát hiện ra địa bay của ông ấy năm 1947. This is a listening activity, so while you listen, please circle the best answer for these questions. Đây là hoạt động nghe. Khi các em nghe, chúng ta chọn cho thầy đáp án đúng nhất cho các câu sau. A. Kenneth Arnold was an experienced pilot and a successful. Kenneth Arnold là một phi công có kinh nghiệm và là một gì đó thành công. A. Actor, diễn viên. B. Teacher, giáo viên. C. Businessman, doanh nhân. In what US state did this story take place? Câu chuyện này diễn ra ở tiểu bang nào của nước Mỹ? A. Washington. B. New York. C. California. C. The flying objects were traveling in a formation. Các vật thể bay đang di chuyển theo hình dạng của A. V, chữ V. B. L, chữ L. C. S, chữ S. D. How long were the flying objects? Các vật thể bay này dài bao nhiêu? A. 20 feet. B. 30 feet. C. 50 feet. And E. What nickname did the newspapers give to the flying objects? Báo chí đã tặng cho các vật thể bay này nickname là gì? A. Skipping discs. B. Flying saucers. And C. UFOs.
Now, you listen and circle the best answer. The UFO legend began with no photographs, no radar reports, and no physical evidence. Only one man's story. It was the kind of story that would come to be known as a sighting. Kenneth Arnold was a 32-year-old successful businessman on the summer day that his sighting took place. He sold firefighting equipment and flew his own light plane. On Tuesday, June 24th, 1947, Arnold was flying toward Mount Rainier above the Cascade Mountains of Washington State. The air was smooth and clear as he reached 9,200 feet and noticed a bright flash. To the left and north of Mount Rainier, he saw what he described as 9 peculiar objects flying at over 1,200 miles per hour. As they passed the mountain, the objects were outlined against the snow. They traveled in a V formation and were skipping through the sky in such a way that Arnold said they resembled a saucer skipping across water. Arnold first told his story upon landing at the Yakima, Washington airport. He sketched a series of diagrams to illustrate what he had seen. What he drew was shaped like a crescent 50 feet long and only 3 feet thick. It had a rounded point in the rear. When seen edge on, he reported, they looked like a black line. Journalists were naturally skeptical of Arnold's story, but because of his stature as a pilot, businessman, and deputy sheriff, the skepticism changed to wonder, and the newsmen reported the incident as serious news. It was not long before the story of Arnold's sighting startled the world. The newspapers quickly coined a name for Arnold's skipping discs. The name was flying saucers. Kenneth Arnold was soon to enjoy a celebrity status. As the author of a book and the subject of magazine cover stories, he was looked upon as a combination of Einstein, Flash Gordon, and Screwball. Still, the press would anoint him the man who started it all. Okay, you listened for the second time. This time, you have the questions appear right on the screen, so it will be easier for you to follow. Các em sẽ nghe lại lần thứ hai. Lần này các em sẽ có các câu hỏi hiển thị ngay trên màn hình để các em có thể dễ dàng theo dõi hơn. Now, listen for the second time. The UFO legend began with no photographs, no radar reports, and no physical evidence. Only one man's story. It was the kind of story that would come to be known as a sighting. Kenneth Arnold was a 32-year-old successful businessman on the summer day that his sighting took place. He sold firefighting equipment and flew his own light plane. On Tuesday, June 24th, 1947, Arnold was flying toward Mount Rainier above the Cascade Mountains of Washington State. The air was smooth and clear as he reached 9,200 feet and noticed a bright flash. To the left and north of Mount Rainier, he saw what he described as 9 peculiar objects flying at over 1,200 miles per hour. As they passed the mountain, the objects were outlined against the snow. They traveled in a V formation and were skipping through the sky in such a way that Arnold said they resembled a saucer skipping across water. Arnold first told his story upon landing at the Yakima, Washington airport. He sketched a series of diagrams to illustrate what he had seen. What he drew was shaped like a crescent 50 feet long and only 3 feet thick. It had a rounded point in the rear. When seen edge on, he reported, they looked like a black line. Journalists were naturally skeptical of Arnold's story, but because of his stature as a pilot, businessman, and deputy sheriff, the skepticism changed to wonder, and the newsmen reported the incident as serious news. It was not long before the story of Arnold's sighting startled the world. The newspapers quickly coined a name for Arnold's skipping discs. The name was flying saucers. Kenneth Arnold was soon to enjoy a celebrity status.
As the author of a book and the subject of magazine cover stories, he was looked upon as a combination of Einstein, Flash Gordon, and Screwball. Still, the press would anoint him the man who started it all. Okay, now let's check your answers. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau kiểm tra đáp án của các em. What's the answer for question A? Let's see. Kenneth Arnold was a 32-year-old successful businessman on the summer day that his sighting took place. So, Kenneth Arnold was a successful businessman. So C is the correct answer. And what's the answer for question B? Let's see. On Tuesday, June 24th, 1947, Arnold was flying toward Mount Rainier above the Cascade Mountains of Washington State. So, Washington State is the correct answer. So, A. Now, what's the answer for question C? Peculiar objects flying at over 1,200 miles per hour. As they passed the mountain, the objects were outlined against the snow. They traveled in a V formation and were V formation. So A is the correct answer. And how about question D? He sketched a series of diagrams to illustrate what he had seen. What he drew was shaped like a crescent 50 feet long and only 3 feet thick. It had a rounded point in the rear. So 50 feet is the correct answer. C. And E. What nickname? The newspapers quickly coined a name for Arnold's skipping discs. The name was flying saucers. So, flying saucers was the nickname for the flying object. So, B is the correct answer. And here are all the answers for session number 5. Please copy them down. Alright, before we finish our today's lesson, I'm going to give you some homework. First, you learn the new words by heart. Then you prepare Unit 10, read. And that's the end of our today's lesson. Thanks for watching and goodbye.